Anh em thử đoán xem đôi Jordan nào mà chính Michael Jordan gần như chưa bao giờ mang ra sân NBA. Không phải bản collab hiếm, không phải hàng PE của riêng ai. Nó là một trong 4 colorway gốc của Air Jordan 3 năm 1988. Và 2 ngày nữa, sau đúng 10 năm biệt tích, con hàng này quay lại kệ. Air Jordan 3 True Blue. Hôm nay mình với anh em check và toàn bộ nó từ đâu ra, bản 2026 này chuẩn tới đâu, và câu hỏi 6 triệu bạc có đáng múc không? Để hiểu vì sao đôi này được chờ đến vậy, phải quay về năm 88. Air Jordan 3 ra đời với 4 colorway gốc, ba đôi kia ngoan ngoãn theo màu áo Bulls, trắng, đen, đỏ, đúng bài. Riêng True Blue thì chơi hệ khác, xanh dương trên một đôi giày của Michael Jordan, thời đó nghe ngang tai y như phở chấm mắm tôm vậy. Nhưng đó chính là canh bạc của gã tình cờ Hatfield. Ông muốn chứng minh một điều, giày của Jordan không cần bám váy, màu áo đội bóng, tự cái thiết kế đủ sức gánh hết. Và đời nó buồn cười ở chỗ, MJ gần như chưa từng mang đôi này trong một trận NBA chính thức. Ông chỉ xỏ nó trong một trận biểu diễn ở vòng loại Olympic 88 và một lần đi chấm thi dunk contest. Vậy thôi, thế mà 38 năm sau, người ta vẫn xếp nó chung mâm với những đôi Jordan huyền thoại nhất. Còn hành trình retro của nó thì đúng chất 7 nổi 3 chìm. 2001 quay lại, nhưng mất chữ này ở gót, dân chơi lắc đầu. 2009 có retro mà chỉ bán ngoài nước Mỹ, dân Mỹ ngồi nhìn. 2011 về tới Mỹ, gót vẫn là Jumpman. Phải tới 2016, NEA mới trở lại kèm cái hộp in mặt MJ mà anh em nào mở ra cũng phải đứng hình vài giây. Và từ đó, im bặt về 10 năm tròn cho tới bây giờ. Giờ cầm bản 2026 lên soi, theo đúng nghĩa đen, từ xa vào gần. Nhìn tổng thể trước, cái sướng đầu tiên nằm ở form dáng. Anh em chơi Jordan bao lâu năm sẽ hiểu, 20 năm nay, mỗi đời retro là một lần cộng đồng ngồi soi xem form có bị béo ra không. Lần này, Jordan Brand đưa dáng giày về sát khuôn 1988, thon gọn lại và lưỡi gà được xử lý khéo hơn, lớp lót đỏ giấu gọn vào trong thay vì lòi ra như bản trước. Lại gần thêm chút nữa, Elephant Brain. Đây là linh hồn của Jordan 3 và là chỗ các đời retro hay bị chê nhất vì in dày, in bè. Bản 2026 tinh chỉnh họa tiết mỏng và sắc lại theo đúng khuôn gốc. NE nằm ở gót, hộp mặt Maggie trở lại. Trên giấy tờ, đây là bản True Blue chuẩn nhất từng được đưa về kệ. Nghe tới đây chắc anh em nghĩ rồi, múc thôi, còn gì để bàn. Khoan, có một chi tiết đang khiến cộng đồng cãi nhau ỏm tỏi. Màu xanh. Đặt bản 2026 cạnh bản 2016, anh em sẽ thấy ngay xanh của 2026 nhạt hơn thấy rõ. Và đây mới là cú xoắn não về kỹ thuật. Bản gốc 1988 vốn nghiêng về tông nhạt, tức là bản 2026 mới là bản đúng. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ suốt 10 năm qua, thứ nằm trong tủ, trong ảnh, trong trí nhớ của cả một thế hệ là tông đậm của 2016. Thành ra mới có chuyện ngược đời, đôi giày càng trung thành với 1988, nó càng lệch khỏi ký ức của chính anh em. Chuẩn theo lịch sử hay đẹp theo trí nhớ? Mình sẽ hỏi lại anh em câu này ở cuối video. Còn chất liệu, da tăm bột trắng theo ảnh official, nhìn độ nhăn khá là ổn, da chất Jordan 3. Nhưng thành thật mà nói, retro Jordan 3 mấy năm gần đây lúc được lúc phèn và mình chưa cầm hàng thật trên tay, nên đoạn này mình không chém. Đây là nhận định trước release, hàng về Việt Nam, mình sẽ check và ra thật tận tay cho anh em. Còn khoản lên đồ thì anh em khỏi nghĩ nhiều, trắng, xanh, đỏ là bảng màu dễ tính nhất của Jordan 3. Combo an toàn nhất, jean xanh nhạt, tí trắng, xong, đôi giày tự làm hết phần việc còn lại. Mùa hè thì short kaki hoặc B, vớ trắng cổ chung, nhìn xuống chân là thấy mát. Còn anh em nào muốn chơi lớn, nguyên cây trắng từ trên xuống, để cái True Blue kia làm điểm rơi ánh mắt duy nhất của cả outfit. Đôi này sinh ra để làm statement, nó có câu chuyện riêng, không cần làm nền cho ai. Giờ tới phần mình biết anh em chờ nhất, tiền. 230 đô, quy ra khoảng 6 triệu. Nghe chát đấy, cho một đôi general release. Nhưng khoan than, anh em biết bản 2016 hồi đó bán lẻ bao nhiêu không? 220 đô. 10 năm, tăng đúng 10 đô. Trong 10 năm mà tô phở đầu ngõ nhà mình tăng giá gấp rưỡi, thì con số này của Jordan Brand gần như là đứng yên. Câu chuyện giá với mình khép lại ở đây. Các anh em cần tỉnh táo là chuyện khác. Đây là hàng general release, phủ khắp retailer, đủ size từ người lớn tới trẻ con. Nghĩa là cửa flip gần như đóng, ai định ôm vài đôi chờ X2 thì stop. Nhưng nhìn lại bản 2016 mà xem, 10 năm sau, nhiều size vẫn giao dịch trên giá retail. Mua để mang với đôi này chưa bao giờ là một nước đi lỗ. Chốt lại cho anh em, bản True Blue chuẩn nhất trong lịch sử retro của colorway này, giá gần như không đổi sau 10 năm và 10 năm nữa chưa chắc nó quay lại. Múc ngay và luôn bằng giá retail. Ngày đầu mà thấy ai hét chênh vài trăm, cứ bình tĩnh, hàng general release sẽ còn đừng trả chênh một xu. Còn giờ tới lượt anh em trả lời mình team xanh nhạt chuẩn 1988 hay team xanh đậm ký ức 2016. Comment bên dưới, mình muốn xem phe nào đông hơn.
Hàng về Việt Nam, mình sẽ có video check và ra thật tận tay. Anh em nhớ bật chuông. Nếu video này giúp anh em ra quyết định, để lại một like và một subscribe cho mình có động lực làm tiếp nhé. Peace!